Hôm nay chúng ta có bộ đồ chơi xe xúc cát rất là đẹp. Với bộ đồ chơi này các bé vẫn thường chơi ở các khu vui chơi đấy. Hôm nay mình sẽ chơi cùng các bạn nhé. Để mở bộ đồ chơi này ra xem có những cái gì nào. Bên trong có rất là nhiều dụng cụ. Đây là một con sao biển. Chúng ta có thêm một chiếc xẻng để xúc. Và một chiếc cào. Đây là một con bạch tuộc. Rất là nhiều đồ. Đây là một chiếc ô tô ben chuyên để chở. Có rất là nhiều dụng cụ. Và bây giờ chúng mình cùng chơi trò xúc cát nhá. Và bây giờ chúng mình cùng chơi trò xúc cát nhá. Ở nhà các bé thường chơi như thế nào nhỉ? Lấy xẻng này, xúc và đổ vào đây. Đấy. Xúc nào. Quay nhá. Trò chơi này rất là thú vị phải không các bạn? Đấy. Rồi, giờ xúc lên xe tải nhá. Đấy. Tải chạy nhá. Xe tải đổ cát xuống nào. Rồi. Ta cùng múc vào cái gáo này nhá. Đây là chiếc gáo đựng nước. Cái này dùng để tưới cây này. Trò chơi này rất thú vị phải không các bạn? Sẽ dùng chiếc cào để cào nhá. Cào vào đây này. Rồi. Đây là con cá heo.
vòng nào.